Kịch Cổ Trang xin chào quý vị. Diệp Thiên, biết lỗi chưa? Sư đệ. Sư đệ. An Chí Phong, sư phụ, sư tỷ, tu hành chậm chạp chưa thành. Vậy mà là do ngươi. Người đánh cắp cơ duyên khí vận, khiến họ tu hành bỏ sức gấp đôi chỉ nhận được nửa. Còn ngươi lại phất lên như diều gặp gió. Bây giờ mới biết, muộn rồi. Ngươi rốt cuộc muốn làm gì? Sư phụ cứu mạng. Con và sư huynh ở Ma Vực bị tập kích. Cứu sư huynh. Sư huynh, huynh muốn làm gì? Đừng cướp linh căn của ta, đừng mà. Người hãm hại ta. Sư phụ sẽ không tha cho người. Sự sủng ái của sư phụ và sư tỷ đều dành cho ta. Toàn bộ Thanh Vân Tông đều ở sau lưng ta. Không ai sẽ tin người, tên phế vật. Hắn âm mưu hại ta, chút hối lỗi cũng không có. Ta thật sự nhìn lầm ngươi rồi. Ngươi hại sư đệ, linh căn bị phế, vẫn không nhận lỗi. Ngươi muốn bị trục xuất sư môn sao? Ta không có. Hai vị sư tỷ, ta tự nguyện đỡ đao cho sư huynh, tự nguyện hiến linh căn. Không trách sư huynh, ta bây giờ mất linh căn, đã thành phế nhân. Thanh Vân Tông không thể mất thêm sư huynh nữa. Ta chịu chút bất ức, không sao cả. Nào, có rồi. Vậy ra là hắn cướp linh căn của tiểu sư đệ. Vậy thì đào linh căn của hắn trả lại cho tiểu sư đệ, coi như là để hắn chuộc tội. Được. Vậy bản tọa sẽ tự tay đào linh căn của hắn cho người. Sư phụ ta kính như thần minh. Hai vị sư tỷ ta yêu thương hết mực. Còn có tiểu sư muội ta xem như bảo bối. Lại vì một tên đàn ông mới vào sư môn không lâu, cướp linh căn của ta, hại mạng ta. Ta, Diệp Thiên, không cam lòng. Không cam lòng. Không cam lòng. Không cam lòng. Ta không phải đã chết rồi sao? Đây là đâu? Đột phá kim đan là chuyện lớn. Chí Phong, bây giờ sư huynh sư tỷ của con đều ở đây. Con hãy ước vài điều ước, chúng ta sẽ giúp con thực hiện. Đột phá kim đan. Đây là An Chí Phong đột phá kim đan kỳ. Cả môn phái ăn mừng cho hắn này đó. Ta trọng sinh rồi. Ta muốn giống như sư huynh cường đại, bảo vệ sư phụ, bảo vệ Thanh Vân môn. Vậy sư tỷ tặng ngươi 100 viên linh thạch, 1 viên kim đan, chúc ngươi sớm ngày đột phá nguyên anh. Cảm ơn sư tỷ. Hắn nho nhỏ kim đan cũng muốn cả môn phái ăn mừng. Bao nhiêu năm nay ta vì Thanh Vân Tông làm trâu làm ngựa, bọn họ chưa từng nhìn thẳng ta. Ngay cả đột phá thiên nhân cảnh cũng không ai chú ý. Diệp Thiên sư huynh, hôm nay chính là ngày đại hỷ tiểu sư đệ tấn thăng kim đan. Ngươi chẳng lẽ cái gì cũng không chuẩn bị sao? Keo kiệt vậy. Ta keo kiệt. Tốt quá. Sư huynh, có đan dược này nhất định có thể đề thăng thực lực của tiểu sư đệ. Dù sao người cũng không thiếu, vậy đan dược này ta cứ lấy trước vậy. Cố Nhiễm Nhiễm, kiếp trước là tiểu sư muội được ta sủng ái nhất. Ta đem linh dược tốt nhất đều cho nàng. Nàng quay đầu lại tặng cho tiểu sư đệ này, còn nói ta keo kiệt. Sư tỷ, tỷ trách lầm sư huynh rồi. Kỳ thật sư huynh sớm đã tặng ta một của nhân sâm quả, để ta đề thăng thực lực. Vậy ngươi mau nếm thử. Sư đệ,
Hóa thần tán. Người thân là sư huynh Thanh Vân Tông, vậy mà dám độc hại sư đệ. Người ghen tị với sư đệ đột phá kim đan sao? Mau tới đây xin lỗi. Sư huynh, ta chỉ muốn tăng thực lực, bảo vệ sư phụ. Tại sao huynh không buông tha ta? Diệp Thiên, người thật độc ác. Người muốn phá tán nguyên thần hắn, hủy toàn bộ công lực. Người muốn giết hắn sao? Ta đúng là muốn giết hắn. Ta còn muốn từng tên các ngươi đều bị đánh vào Cửu U thập bát tầng, vĩnh viễn không được siêu sinh. Ta còn muốn từng tên các ngươi đều bị đánh vào Cửu U thập bát tầng, vĩnh viễn không được siêu sinh. Nghịch đồ, ngươi nói gì? Sư phụ, ngươi đừng trách huynh ấy. Nhất định là ta làm gì không tốt, khiến sư huynh không vui, nên huynh ấy mới muốn giết ta. Ta thấy hắn chỉ là ghen tị thiên phú của sư đệ thôi. Đúng vậy, sư đệ thiên tư hơn người, mới vào tông môn nửa năm đã đạt tới cảnh giới kim đan, không như kẻ nào đó đến bây giờ vẫn cần tông môn giúp đỡ. Ta cần các người giúp đỡ sao? Sư phụ, con đã xông pha tam đại ma thuật, cuối cùng đã lấy được cây huyết long thảo này. Diệp Thiên, bây giờ làm việc ngày càng bất lợi rồi. Trước đó còn có thể lấy về vài luồng tiên trí và linh sủng, bây giờ bảo con đi lấy cho sư đệ một cây tiên thảo mà cũng làm đến mức thê thảm, nhất định là lười biếng tu hành. Con hãy ở đây tự kiểm điểm lại mình đi. Sư phụ, Tô Nhàn Nhi, Lâm Tuyết, tiên kiếm của các người, Cố Nhiễm Nhiễm, linh sủng của ngươi, còn cả sư phụ người, tiên dược để thăng cấp. Cái nào mà ta không phải liều chết mới giành được về. Cần các người giúp đỡ. Giúp đỡ ta cái gì? Giúp đỡ ta tiêu hóa linh đan tiên khí này sao? Diệp Thiên, là con gây thương tích trước, còn dám cãi. Cho con thêm một cơ hội, đem bản mệnh pháp khí đưa cho sư đệ. Không đủ, còn phải cho sư đệ luyện chế thần dược giúp hắn đột phá nguyên anh cảnh giới. Còn phải đem toàn bộ tài nguyên tu luyện của ngươi đều đưa cho sư đệ. Đúng, linh mạch của sư đệ bị tổn thương, ngươi còn phải săn cho hắn một con linh thú bảo vệ hắn không bị tổn thương, bù đắp lỗi lầm của ngươi. Kiếp trước ta đã nhường bản mệnh pháp khí của ta, nhường chất long thần huyết của ta, nhường một kích mạnh nhất của ta, nhưng hắn không thỏa mãn, cuối cùng còn muốn rút linh căn của ta, hại ta chết thảm. Kiếp này còn muốn ta lại theo ý hắn. Không, sư phụ, sư tỷ, sao ta có thể lấy của sư huynh nhiều thứ như vậy chứ? Chỉ cần sư huynh không giận ta, cho dù huynh ấy giết ta, ta cũng không oán trách. Nghịch đồ, tiểu sư đệ chịu uất ức lớn như vậy, vẫn còn chỗ nào cũng nghĩ cho người, ngươi còn muốn thế nào? Tiểu sư đệ à, thật là uất ức cho ngươi. Muốn làm gì? Ta muốn đánh chết tên trà xanh ngươi. Diệp Thiên, ngươi phản rồi. Người đánh ta. Sư phụ, người độ kiếp đỉnh phong, người lại dùng 10 thành công lực đánh ta. Người thật sự muốn ta chết sao? Mạng của ngươi là ta cho. Nếu không phải bổn tôn thu nhận ngươi đã chết từ lâu rồi, bây giờ dám trái sư mệnh, ta còn không đánh được người nữa sao? Đánh được, đương nhiên đánh được. Một trường này của ngươi hoàn toàn cắt đứt tình nghĩa sư đồ chúng ta. Còn dám phóng túng Ngũ Lôi Tiên. Hôm nay ta sẽ đánh chết tên nghịch đồ ngươi. Đây là tiên khí ta tế luyện cho người, bây giờ lại biến thành lợi khí người giết ta. Ta nợ người đã trả xong, đánh nữa ta sẽ đánh trả đấy. Đã trúng toàn lực của ta, hắn vậy mà vẫn tay không bắt được Ngũ Lôi Tiên. Yêu nghiệt này rốt cuộc là cảnh giới gì? Tại sao ta lại chẳng hiểu gì về hắn? Nghịch đồ, buông tay. Ngũ Lôi Tiên của sư phụ dễ dàng bị bắt như vậy, chắc chắn chưa ra hết sức. Ta phải thêm dầu vào lửa. Không, không sư huynh, đều là lỗi của ta. Nếu huynh có giận, đánh mắng ta đều được, đừng chọc sư phụ tức giận nữa. Câm miệng, cầu tạp chủng.
Ngươi cái đồ yêu nghiệt, viết nghịch đồ này cho ta. Vậy mà dùng tiên khí ta cho các người tế luyện để giết ta. Giết ta. Sư tôn yêu người, tiểu sư đệ bảo vệ ngươi, người không biết ơn, người đáng chết. Khi sư diệt tổ, đáng chết. Ghen ghét đố kỵ, hạ độc tiểu sư đệ, đáng chết. Ghen ghét đố kỵ, khi sư diệt tổ, không biết ơn, người đáng chết. Được. Ta khi sư diệt tổ, ghen ghét đố kỵ, vì một tiểu sư đệ, tình nghĩa thầy trò sư huynh sư muội chúng ta, hôm nay coi như chấm dứt hoàn toàn. Sư huynh, huynh đừng cãi nhau với sư tỷ nữa, cúi đầu nhận lỗi trước đi, có lẽ còn được cứu vãn. Nếu không, nếu ngươi thật sự làm sư phụ tức giận, người đuổi ngươi ra khỏi sư môn thì sao? Bảo ta nhận lỗi. Tuyệt đối không thể. Tuyệt đối không thể. Diệp Thiên, không ngờ bạn lại tàn ác, điên cuồng dám ra tay với chúng ta. Từ nay về sau, người không còn là sư huynh của ta nữa. Ta chỉ vài ba câu nói là có thể chia rẽ cả tông môn. Lũ ngu ngốc. Rõ ràng kẻ làm ta bị thương là các ngươi, nhưng lại luôn tỏ vẻ là nạn nhân. Ta, Diệp Thiên, chịu một trường của sư phụ, chịu 3 kiếm của các người. Ta nợ các ngươi. Đã trả xong rồi. Nghịch đồ, ngươi đang làm gì vậy? Phá hủy ngọc bài thân phận. Ngươi muốn phản bội sư môn sao? Đúng vậy, ta muốn cùng các ngươi ân đoạn nghĩa tuyệt, phản bội Thanh Vân Tông, vĩnh viễn không gặp lại. Diệp Thiên, sư phụ, sư tỷ, hay là mọi người gọi sư huynh về đi. Ta chịu chút ủy khuất cũng không sao, để hắn đi, yên tâm. Kẻ phế vật như hắn có thể đi đâu được chứ? Ta xem không cần mấy ngày sẽ xám xịt quay trở về thôi. Đúng vậy, Thanh Vân Tông chúng ta chính là đứng đầu tứ đại môn phái. Chỉ cần chúng ta ra lệnh, không môn phái nào dám chứa chấp hắn. Không có Thanh Vân Tông chống lưng, Diệp Thiên hắn là cái thá gì chứ? Đến lúc đó dù có vạn si muốn quay lại, ta cũng tuyệt đối không đồng ý. Kiếp trước những thứ này đều bị sư phụ ép đưa cho An Chí Phòng bọn họ, giúp bọn họ tăng tiến tu vi. Còn ta thì bị rút linh căn đánh chết. Đã trọng sinh, còn muốn dùng thần khí của ta giết ta, tuyệt đối không thể. Kiếp trước, khi tu luyện ta cũng đã giúp đỡ không ít người. Không biết ân tình này có thể dùng được không? Mễ già Mễ Loan Sáo chịu ơn Diệp Thiếu. Cảm nhận được lời triệu hồi của Diệp Thiếu, đặc biệt đến gặp, bái kiến Diệp Thiếu. Bái kiến Diệp Thiếu. Bây giờ cũng nên dùng những thần khí ta đã thu thập, lập môn phái riêng, lật đổ đại môn phái, trở thành đệ nhất tiên môn chân chính. Sư phụ, đã 3 ngày rồi, Diệp Thiên sư huynh vẫn chưa quay về nhận lỗi. Có phải huynh ấy căn bản không để chúng ta vào mắt không? Nó bị thương nặng như vậy mà vẫn không chịu quay về, chỉ có con đường chết. Không có Thanh Vân Tông che chở, hắn chỉ là kẻ phế vật, mất đi sự bảo hộ của Thanh Vân Tông. Hắn thật sự nghĩ mình vẫn oai phong như xưa sao? Vì hắn không biết điều, vậy thì vứt hết đồ của hắn ra ngoài đi. Thanh Vân Tông chúng ta xem như không có người này. À đúng rồi, Diệp Thiên hắn ở chỗ nào? Hắn không phải ở Linh Nguyệt Các sao? Đã nhường cho nhị sư tỷ rồi. Vậy là Thính Vũ Hiên, nơi đó tứ sư tỷ đang ở. Không lẽ là Cự Tiên Các lớn nhất chứ? Ta biết mà, loại người như Diệp Thiên nhất định sẽ chọn nơi lớn nhất, sang trọng nhất. Nơi đó đã có An Chí Phong tiểu sư huynh ở rồi. Cái gì? Vậy Diệp Thiên này rốt cuộc ở đâu? Ở cạnh Tạp Vụ Gian. Dẫn ta đi. Trời ơi, dơ bẩn, hôi thối quá. Trời ơi, dơ bẩn, hôi thối quá. Đây là chỗ người ở sao? Chỗ ta nuôi linh sủng còn tốt hơn chỗ này. Thanh Vân Tông chúng ta thiếu nhà sao? Các người dám để sư huynh ở nơi này? Từ khi tiểu sư đệ bái sư, Diệp Thiên vẫn luôn ở đây.
Ai cho phép ngươi trực tiếp gọi tên Diệp Thiên, một đám người hầu Thanh Vân Tông, cũng dám không tôn trọng sư huynh. Diệp sư huynh, 10 năm nay vẫn luôn cùng ăn cùng ở với chúng ta. Chúng ta tưởng Diệp Thiên lại ở nơi này sao? Ở 10 năm. Vậy, đó chẳng phải là ổ của Linh Khuyển sao? Sư huynh, sư muội Nhiễm, ta vừa luyện được một món tiền khí. Cảm ơn sư huynh. À đúng rồi, huynh đợi ta một chút. Khi sư huynh đi thuận tiện vứt cái ổ của Linh Khuyển này đi nhé. Cũng rồi, toàn mùi nước tiểu, phổi lắm. Vứt đi. Nếu vứt, có thể cho ta được không? Cầm lấy đi. Đây là lần đầu tiên sư muội Nhiễm tặng quà cho ta. Ta nhất định sẽ trân trọng nó. Không thể nào, nhất định hắn đang giả vờ. Giả vờ? Ai lại ở nơi này? Giả vờ suốt 10 năm chứ? Diệp Thiên ca ca, huynh cuối cùng cũng triệu hồi chúng ta rồi. Đúng vậy. Năm đó ta bị ma tôn vây hãm, nếu không phải huynh cứu ta, sợ là ta đã mất mạng rồi. Bây giờ, cuối cùng cũng có cơ hội báo ơn. Hôm nay ta đến tìm các người, chỉ có một việc, ta đã rời khỏi Thanh Vân Tông, định thành lập một môn phái mới. Các người có muốn đi cùng ta không? Trở thành đại tông phái thứ 5, so tài cao thấp, với tứ đại tiên môn, tuyệt quá. Chúng ta ủng hộ, huynh nên rời khỏi Thanh Vân Tông từ lâu rồi. 10 năm trước, khi Chí Phong mới vào tông môn, hắn đã luôn nhắm vào Chí Phong. Ta chỉ cho hắn một bài học, không ngờ hắn lại giận ta đến bây giờ. Hắn thật nhỏ nhen, chỉ vì một chuyện nhỏ mà làm náo loạn cả tông môn. Thôi bỏ đi, hắn cũng đã chịu khổ nhiều rồi. Ta đã phái nhị sư tỷ của các ngươi đi tìm hiểu tin tức của hắn. Chỉ cần hắn chịu nhận lỗi, quỳ ở đại điện 3 ngày 3 đêm sám hối, ta sẽ tha thứ cho hắn quay về tông môn. Sư phụ, con đã tìm được tin tức của Diệp Thiên rồi. Tên nghịch đồ đó đã đi đâu? Con nghe nói hắn hình như đã gia nhập một động phủ đổ nát tên là Thiên Hàn Tông, một cái tông môn nhỏ bé chưa từng nghe tên. Hắn thật là làm ta mất mặt. Mấy đứa các ngươi dẫn theo Dược Tiên đi chữa trị thương thế cho hắn, bảo hắn cút về đây cho ta. Đại sư tỷ, Diệp Thiên sư huynh rất ghét ta, chắc chắn huynh ấy không muốn gặp ta. Ta không đi đâu. Còn muốn ta đích thân đi mời sao? Mơ đi. Đại sư tỷ, linh sủng của ta cần con chăm sóc. Ta đi trước đây. Cả Thanh Vân Tông này, còn ai quan tâm đến Diệp Thiên nữa chứ? Diệp Thiên, sư phụ bảo ta đưa người về Thanh Vân Tông. Mau cút ra đây. Các ngươi đến làm gì? Nếu không phải sư phụ bảo ta đến, ai thèm quan tâm chứ? Diệp Thiên, chuyện trước kia đã qua rồi. Về với sư tỷ đi. Diệp Thiên, ngươi đừng có không biết điều. Hai vị sư tỷ tự mình đến đón ngươi. Ngươi thái độ gì vậy? Một tên đầy tớ hạ đẳng của Thanh Vân Môn cũng dám đối xử với ta như vậy, còn về làm gì? Về để tiếp tục làm chó cho các người à? Láo xược, tên phế vật người dám nói chuyện với đại sư tỷ như vậy. Diệp Thiên ca ca, các người có thôi đi không? Ngay thường ngược đãi Diệp Thiên đại ca cũng coi như xong, các người lại còn muốn giết hắn. Y Tiên, mau xem cho hắn. Toàn giả vờ đáng thương, ta chỉ dùng có 3 phần công lực thôi mà, có thể có chuyện gì chứ? Diệp Thiên bị Trường Môn đánh cho ngũ tạng đều tổn thương, nếu không phải tu vị khá thì đã chết rồi. Lại còn bị 3 nhát kiếm, giờ lại thêm một trường nữa. Các người ra tay thật quá tàn nhẫn. Có thể giữ được mạng sống là may mắn lắm rồi. Là chúng ta đánh hắn trọng thương suýt chết. Diệp Thiên, ngươi về với sư tỷ đi, ta sẽ bảo sư phụ chữa trị cho ngươi thật tốt. Về với các ngươi. Về làm gì? Tiếp tục cho các ngươi làm trâu làm ngựa. Lúc trước ta bị sư phụ đánh một trường, bị các người 3 kiếm. Ta và các người ân oán đã hết, nhân của đã đoạn. Để ta trở về, tuyệt đối không thể. Chúng ta đi. Diệp Thiên, muốn về thì về, làm ra vẻ gì chứ? Chẳng lẽ muốn chúng ta cầu hắn sao? Chúng ta Thanh Vân Tông không thiếu hắn cái nghiệp chướng này. Ai cho phép ngươi lúc nào cũng nghiệp chướng gọi hắn? Diệp Thiên cũng là sư đệ của ngươi. Ta, trong lòng ta chỉ có Chí Phong một sư đệ. Ngươi
Bất kể các ngươi đang làm gì, lập tức buông xuống hết thảy. Thanh Vân Tông đại điện, tập hợp.